hàng mà không cần đẹp, chỉ cần dính là được, thì đó chính là cái mục tiêu của những anh em mà đang có nhu cầu đầu tư máy hàng trong gia đình, đúng không? Thì đây giới thiệu cho anh em mình một cái mẫu máy hàng mít nha. Cái thứ nhất dễ hàng, cái thứ hai dễ điều chỉnh, và cái thứ ba là giá cực kỳ rẻ luôn em. Hiện tại là cái dòng máy hàng mít 200 rồ này là bên em đang có mức giá rất là tốt, một cái máy hàng đa năng, anh em vừa có thể xài que được mà anh em mình vừa có thể xài mít được. Đặc biệt ở đây á, là những anh em mà mua về để mà hàng inox nè, những cái lặt vặt sắt thép, chân bàn chân ghế trong nhà mình cũng có thể đầu tư luôn đó. Giá em đang bán cho anh em mình rất là rẻ luôn nha, và cái dòng này á, thì được rất là nhiều anh em ưa chuộng luôn, từ sử dụng trong gia đình nè cho tới những anh em làm thợ. Tại vì sao? Dễ hàng, dễ sử dụng, dễ dàng điều chỉnh. Anh em nào quan tâm thì có thể lít vào giỏ hàng chốt đơn nha. Hiện tại thì cái mẫu này á, là em đang có mức giá rất là tốt luôn nha anh em ơi.